Chào các bạn đã đến với channel của mình nhé. Thì có một cây quạt của ông chú gửi. Đây, cây quạt này các bạn thấy là nó không có cái nắp lồng trước, cánh cam 5 cánh. Cái quạt hiện tượng của nó là mất nguồn nha các bạn. Đây mình sẽ ghim điện thử nè. Đó, mình đã ghim điện rồi nha các bạn. Bắt thử nè. Số 1, số 2. Nói chung là bắt lên đó thì các bạn cảm nhận được là cái này mình cảm nhận được là mình bắt lên đó thì nó không có quay, nhưng mà nó kêu e các bạn. Đó, mình bắt lên nó không quay mà nó kêu e ấy. Đây các bạn, thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình bắt đầu mình sửa cái quạt này nha các bạn. Cái quạt này hồi nãy các bạn thấy là mình đã kiểm tra thì các bạn thấy là nó bắt cái nút lên thì nó kêu e. Rồi mình sẽ tiến hành mình tháo phía sau này ra coi tình hình coi nó bị cái gì mà nó kêu e trong đây mà nó không quay các bạn. Trời ơi, cái quạt quá trời rồi. Quạt này chắc đây mình sẽ kiểm tra từ từ trước. Thứ nhất là các bạn thấy là dây nhợ này, là dây nhợ nó không biết dây nhợ này nó có bị đứt không đây. Này dây nhợ thấy mình thấy nó quấn tùm lum hết trơn. Đây mình xem coi nó có bị đứt cái sợi dây nào ở đây không chứ mà. Rồi chưa thấy đứt. Để mình sẽ kiểm tra cái phần phía dưới, tại vì cái quạt thường nếu mà nó không quay cái đó có thể là nó bị hư hay là cháy nổ cái con tụ như vậy. Đây mình sẽ lui luôn. Mình sẽ quay cái quạt lại. Và bây giờ mình sẽ kiểm tra. Đây các bạn sẽ tháo quạt này, các bạn sẽ tháo 4 ốc này ra nhé. Đây thì chúng ta đã tháo ra được rồi. Thì sau khi tháo cái quạt này ra thì các bạn sẽ
Chà quạt mà nó không quay là có thể là vô cái con tụ này nè. Khả năng bị con tụ rất là cao nha, nhưng mà mình cũng phải đo lại coi cái đường dây điện của nó coi còn trở kháng của nó còn ok không. Mẹ có chừng lấy mất ốc hết vậy mà. Đây. Rồi các bạn sẽ bật về than đo trở kháng, than đo ôm đó các bạn. Mẹ coi chừng nó ngậm nha. Đây các bạn sẽ bật về than đo ôm. Các bạn đo hai cái đầu tụ trước. Đây mình sẽ đo hai cái đầu tụ trước này. Nè uống nước nè. Hai cái đầu tụ mà các bạn thấy nó nhảy lia chia chân nè. Đó, nó nhảy mê nhưng mà nó nhảy lia chia chân, tức là chứng tỏ là nó đã đứt rồi đó các bạn. Đây số 1 này. Còn này. Số 2 này, còn này. Số 3 còn này. Tức là cái sợi dây đề của nó đã bị đứt đó các bạn. Đây mình sẽ đo cái sợi dây đề là cái sợi dây màu hồng á. Cái sợi dây màu hồng của nó đã bị đứt rồi. Đây. Đây các bạn thấy là nó nhảy mê không à. Vì cái này là trở kháng của nó là nằm ở ôm thôi. Này nó nhảy tới 19 20 mê. Rồi mình sẽ thử mình cắt cái con tụ này ra nhé. Đây mình sẽ thử mình cắt cái con tụ này ra. Cắt cái con tụ ra bắt đầu mình mới đo cho nó chính xác hơn nha bạn. Đây một cái sợi dây màu hồng này, và một sợi dây màu bạc này. Đây các bạn. Và nó không lên các bạn thấy không? Không lên luôn. Đây sợi dây màu hồng với sợi dây màu xanh lá cây nè, sợi dây màu vàng nè, sợi dây màu trắng này. Đó các bạn thấy này, là không lên. Tức là cái sợi dây màu hồng này là nó đã bị một là nó đã bị đứt dây ở đây, còn hai là nó bị đứt trên cuộn đồng. Rồi thì bây giờ mình đã xác định là một cái sợi dây màu hồng của nó đã bị đỏng mạch. Rồi sợi dây màu hồng nó bị đỏng mạch. Thì bây giờ chúng ta sẽ làm sau đây. Thì các bạn mình sẽ phân tích từ từ chứ mà. Bây giờ mình sẽ đi, mình sẽ lôi một cái sợi dây màu hồng này ra. Này mình sẽ cắt một cái nhỏ thôi các bạn. Đó. Mình sẽ chích cây kim. Các bạn sẽ chích cây kim màu vô cái sợi dây màu hồng này nè. Đó, chích cái kim vô sợi dây màu hồng, các bạn sẽ đo thông mạch. Các bạn sẽ đo thông mạch về sợi dây dưới đây. Đó. Hiện tại thì các bạn thấy là nó đã không có thông mạch này các bạn thấy không? Đây. Đây các bạn, mình sẽ đo thông mạch từ cái sợi dây này. Đây, từ ngay cái đầu sợi dây màu hồng này. Không biết các bạn thấy không ta? Đó. Từ cái sợi dây màu hồng này cho tới đây, cho tới cái sợi dây màu hồng này. Là các bạn thấy là nó không có lên kim đồng hồ, với lại nó không kêu tít, nó không thông các bạn không? Đây mình bắt đầu từ sợi dây màu hồng này mình đo xuống sợi dây màu bạc này. Mình bật về than đo điện trở ôm đi. Đo xuống sợi dây màu bạc này. Thì các bạn thấy nó lên là 645 các bạn thấy không? Rồi thì các bạn sẽ kết luận là cái sợi dây màu hồng từ đây xuống đó nó đã bị đứt. Đấy, thì mình sẽ phân tích ra thêm coi nó dài đây nó có đứt vòng đây không. Tức là nó không có đứt cuộn đồng mà nó đứt cái sợi dây màu hồng. Đấy, mình sẽ mẫu cái này ra, mình sẽ
coi nó có đứt vòng vòng đây không. Đây mình có thể gịch lên luôn không? Đó các bạn thấy không? Tức là nó đã đứt đâu đây rồi nè. Mình đã gịch ra là thì nó chỉ còn cái vỏ không thì nó đã đứt luôn. Đấy. Rồi thì mình sẽ coi coi mình có thể nối lại được không. Đây. Mẹ cái cổ xích xuống lên cho dễ làm việc các bạn. Đây. Chúng ta có thể cắt ra và nối lại. Đây rồi, chúng ta có thể cắt ra và nối lại nhé. Ta kiếm một cái sợi dây điện nó dài từ đây tới đây vậy nè. Chưa, nhưng mà mình đo từ cái sợi bên đây qua, từ cái sợi mà mới bị đứt này dài xuống tới dưới kia coi nó có thông với nhau không. Nhưng mà nó không thông, nó còn đứt chỗ nào nữa. Đó, nó thông rồi các bạn à. Đây gì là nó hồi nãy nó đứt ngay chỗ này luôn. Đó, để mình hạ xuống, xích xuống cho các bạn xem. Đây, bây giờ mình đo này, mình đo từ cái sợi dây màu hồng mà mình mới tuốt ra là nó bị đứt ngay chính giữa. Giờ mình đo từ đây này, cắt này, đó mình đo từ đây này nha. Xong rồi mình sẽ đo xuống tới dưới sợi dây màu hồng dưới đây nè. Đó, các bạn sẽ thấy nó tiếp thì các bạn thấy không? Rồi, ok. Rồi từ sợi dây màu hồng này mình sẽ nối qua sợi dây màu hồng này. Đây các bạn, thì chúng ta sẽ dùng một cái sợi dây điện nhỏ gì nha. Các bạn sẽ nối vào này. Và một hồi mình sẽ dùng băng keo cách điện, mình sẽ dùng băng keo cách điện, mình sẽ nối cái lộn, mình sẽ bao quấn vòng vòng cái phần mà dây nó bị nứt này nè nha các bạn. Đấy, mình sẽ bao vòng vòng cái phần bị nứt luôn. Cái này mình sửa mình quay trực tiếp cho nên các bạn thấy có nhiều clip mình quay hơi dài dài tí như vậy. Bạn nào mà đã biết rồi thì các bạn có thể bỏ qua. Còn cái này mình hướng dẫn cho những bạn nào mà có thể các bạn chưa biết gì, các bạn cũng có thể làm được. Để các bạn quấn chắc lại nhé, quấn thiệt chắc vô. Đó, đây từ đây tới đây các bạn biết tại sao mình thêm cái con dây điện khác gì không? Là để cho nó đừng, khi mà nó giãn các bạn, thì nó sẽ không có gịch đứt cái sợi dây nối của mình. Đó. Đang sửa anh. Một cây sửa xong rồi đấy. Đó hư cái cục, đúng rồi, hư K3 với thiếu dầu. Dạ. Còn cây này thì nó bị đứt, kiểm tra ra bệnh rồi. Tự nhiên bữa qua bật bình thường, tự nhiên cái tắt cây sáng rồi bật không quay. Rồi, bây giờ mình sẽ ghim lên mình thử nha các bạn. Cái quạt này anh, cái lúc mà anh ghim lên bấm anh kêu nó kêu tưởng nó hư K3 phải không?
như cục Cây cơ này nè. Còn cây này không biết. cây này thì nó bị đứt gì Cây đây này nè, nó quạt nén chọc lắm. né ra kim để mà ghim quạt nó quay. Rồi ok, mình đã ghim thử nhẹ cái là nó đã quay rồi nhưng mà bắt đầu giờ gáp lại là bây giờ mới lên cái nó không quay cái đây xong giờ mình sẽ thử lại nè. Ôi cái số này hư hả? Không, số cãi nó Nguyễn có số rồi rồi. Bị hư mấy quay, số. quay được số 1 này, À. số 2 không quay này, số 3 quay này. Thì nó bị lỗi đó không? Có khi cái sợi dây số nó đã bị đứt. Đưa là 2 số. Rồi ok. Cảm ơn các bạn đã xem video, thấy hay nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nhé.